chính anh hỡi người, dù cho mưa hay nắng đã luôn bên cạnh em chở che và thương yêu. Xuân Ninh
Thế và ngồi kế bên đây là bà nội của cháu Linh. Ngồi kế tiếp bên giới thiệu với cả các cụ công các bà là ông ngoại của cháu Xuân Linh. Tiếp theo nữa là hai bác là anh trai của ông ngoại cháu Xuân Linh cũng có mặt buổi tại buổi lễ ngày cưới hôm nay gia đình tại gia đình nhà gái. Cũng xin phép là qua cái thời gian tìm hiểu thì hai con đã có cái hiểu nhau và yêu thương nhau, cũng đã có ý kiến với cả hai bên gia đình là xin được làm dâu con và rể con của hai gia đình. Thì cũng chính vì lẽ đó thì hôm nay gia đình nhà trai chúng tôi có một cái lễ đến xin tư chuyện với cả các cụ công các bà ở bên họ nhà gái và xin phép được đón cháu Phương Hoa về làm dâu con và là làm dâu của các cụ công các bà bên họ nhà trai chúng tôi. Thế thì trước khi xin phép thì cũng muốn ý kiến với cả các cụ công các bà cùng toàn thể cô dì chú bác họ hàng bên nhà gái để được đón cháu Phương Hoa về làm dâu con gia đình chúng tôi. Không biết nói gì hơn, xin chân thành cảm ơn sự giúp đỡ tạo điều kiện của hai bên gia đình, đặc biệt là vợ chồng ông bà Hà Minh cũng đã quan tâm tạo điều kiện cho họ nhà trai chúng tôi. Mặc dù đường xá xa xôi đến đây, nhưng qua cái sự đón tiếp rất là nồng hậu và thắm tình thắm nghĩa của gia đình họ nhà gái, chúng tôi không biết nói gì hơn, cũng xin chúc tất cả các cụ con các bà cùng toàn thể họ hàng cô bác hai bên một sức khỏe và mong hai bên gia đình luôn giữ được cái tình cảm cũng như là cái sức khỏe, và xin kính chúc tất cả các cụ ông các bà hai bên nội ngoại một sức khỏe và chúc các con trong năm hạnh phúc. Xin hết. Kính thưa các cụ, các ông bà, các bác, anh chị trong hai gia đình. Trước hết, tôi được phép đại diện cho gia đình bên nhà gái có lời chào trân trọng đến tất cả các cụ, ông bà, các bác trong hai gia đình. Thế thì tôi cũng xin phép được nhận lễ của bên gia đình nhà trai để xin phép được làm thủ tục như vậy là lễ gia tiên. Và đến giờ này cũng kính thưa các cụ, các bà, các bác là các cháu Minh và cháu Hoa đã thực sự là con là cháu của hai gia đình, không có gì hơn. Chúng tôi mong hai gia đình cùng toàn thể chúng ta hãy dành những tình thương nhiều nhất, những điều kiện tốt nhất để cho hai con, hai cháu của chúng ta yên tâm vững bước vào con đường tương lai. Tôi xin có ý kiến như vậy. Trời dẫn lối đôi ta hữu duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh chẳng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cánh duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng
nghĩa phu thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ, trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phu thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phu thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Thank you.
chủ hội đồng. Nếu mà thất nghiệp về thu lúa bỏ kho, vườn nhà em cây trái thì xum xuê, còn người làm trong nhà đến không xuể. Cưới em về anh không cần làm rể, tiếp xe chiếc biệt phủ để em biết trong về. Dưới chỗ em thì là nơi dân giả, nhưng mà sống cuộc sống của thương gia. Em đã ưng là tía má sẽ gả, nên anh đừng ngại nó ba má qua nhà. Rước dâu xa từ đây lên thành phố, anh yên tâm tía em lo mong cổ. Thấy vậy thôi tía má em dễ tính xui gia, hai nhà chắc chắn sẽ đậm tin. Kìa lúa ngoài đồng giờ đã trổ bông, thương em thiệt không sao cứ dài dòng. Mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng, anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Thương là thương nhiều không, chứ chuyện gì cứ phải lòng vòng. Em là em chờ mong, thương mỗi bọn anh có biết không. Chờ ngày anh bước sang, thưa tính chuyện trầu cả mối mang. Đôi lứa ta đẹp duyên, ta má làm đám cưới linh đình. Thương là thương nhiều không, chứ chuyện gì cứ phải lòng vòng. Em là em chờ mong, thương mỗi bọn anh có biết không. Chờ ngày anh bước sang, thưa tính chuyện trầu cả mối mang. Đôi lứa ta đẹp duyên, ba má làm đám cưới linh đình đàng. Có con trâu còn đang cay cày, có hàng giữa mát trai gái làm chắc phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè bên cái sông đám cưới thiệt to, đâu pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao anh thì anh tính thế nào. Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắc son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi hò ơi, có con sông chảy đôi bờ. Ơi là ơi hò ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Trước em về nhà anh mau mau,
nguyên ước trăm năm thành đôi giờ mình cũng tính nguyên ôi trời ơi dồ bày quá thương em nửa năm rén sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu chút yêu thương thêm chút mê say làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây chờ đợi em bấy lâu say nhưng nào say ánh mắt của em tôi nhẹ bay làm người ngất nhớ em đêm này ước gì hơn mong có em bên cạnh cùng em đi đến hết những tháng ngày về sau cùng tư một nhìn đừng mau cùng anh đi đến mặt đâu mỗi sáng yên bình tôi thấy tim mình hạnh phúc biết bao linh đinh dư đời sống xô chẳng phải lo có anh rồi dù thank you.
khi kiếm đâu cô tích trên đời. Thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Điều anh mong thật ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu. Yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ. Yêu anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Oh, ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi mãi không rời. Và vì là ngày đầu tiên mà ta có nhau rồi, và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Oh, oh, oh. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Anh em chỉ có...
chúng ta hãy cùng nổ một tràng pháo tay to nhiên hơn nữa để cùng chào đón đêm đặc biệt nhất trong buổi chiều ngày hôm nay ạ. Kính thưa quý vị khán giả thân mến, và hiện diện trên sân khấu của chúng ta bây giờ đây là đại biểu gia đình hạnh phúc của cô dâu Phương Hoa sẽ xuyên cùng chú đại Xuân Linh. Và cũng bây giờ muốn lòng trọng ở đây kính cùng xin thay lời cho nhà tổ chức sự kiện tiệc cưới Thái Nguyên, anh em ban nhạc Xuân Tình xin chính thức tuyên bố buổi lễ cưới quy cho cô dâu Phương Hoa sẽ xuyên cùng chú đại Xuân Linh. Xin phép được chính thức và là niềm hạnh phúc lớn lao nhất của những bậc làm cha làm mẹ. Và ngày hôm nay, chúng tôi những người làm chương trình xin được nhường lời lại cho những người thân yêu nhất của cuộc sống và chú rể. Và đầu tiên thì trân trọng kính mời bác Sơn là vị đại diện của họ nhà gái sẽ có đôi lời phát biểu gửi đến toàn thể quý vị khách quý và dặn dò đôi lời trong ngày đặc biệt trăm năm ạ. Xin trân trọng kính mời bác. Kính thưa các cụ, các ông bà, cô bác, anh chị và toàn thể quý khách gần xa, kính thưa các cụ, ông bà, cô bác, chú dì và các vị đại diện cho họ nhà trai, trước hết cho tôi được đại diện cho gia đình nhà ông Hà, bà Vinh và các cháu xin gửi đến các cụ, ông bà, cô bác, anh chị và toàn thể các quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa các quý vị, được sự nhất trí của hai cháu và sự đồng ý của hai gia đình, hôm nay gia đình chúng tôi long trọng tổ chức tiệc cưới cho các cháu. Trong ngày vui trong ngày này, tôi xin cảm ơn sự quan tâm có mặt và những tình cảm tốt đẹp nhất mà các cụ, các ông bà, cô bác, anh chị và toàn thể các quý vị dành cho gia đình chúng tôi. Cảm ơn nhà hàng Thanh Huyền, cảm ơn ban nhạc Nicosa, cảm ơn tất cả mọi người đã cùng gia đình chúng tôi tổ chức thành công buổi lễ này. Cuối cùng, xin chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Chúc cho các cụ, ông bà, cô bác, anh chị và toàn thể các quý vị luôn luôn mạnh khỏe, vui vẻ và gặp nhiều điều tốt lành. Cho tôi xin được kính mời các cụ, các ông bà, cô bác, anh chị nâng ly chung vui cùng gia đình chúng tôi. Xin rất cảm ơn. Và xin trân trọng cảm ơn bác Sơn là vị đại diện của gia đình hai nhà gái cũng như đại diện cho tất cả hai bên gia đình có được lời phát biểu rất là chân thành gửi đến toàn thể quý vị quý cũng như chúc phúc trên đời nương. Và kính thưa quý vị, cùng tiếp nối chương trình sẽ là các nghi thức trong buổi lễ cưới quy của cô dâu Phương Hoa sánh duyên cùng chú đệ Xuân Linh. Và đầu tiên thì xin mời đôi nương của chúng ta sẽ cùng nhau tiến về phía tháp ly thực hiện nghi thức khai rượu cưới quy. Xin mời. Thank you.
mời cô dâu sẽ phát biểu cho chức lễ dâng lên phía gia đình và thân yêu của mình ạ. Ly đầu tiên, con kính dâng lên sức khỏe của cha. Ly thứ hai, con kính dâng lên mẹ. Cảm ơn mẹ đã sinh cho con được một người vợ hiền, một người dâu thảo. Và một ly nữa để cảm ơn đến vị đại diện của dân tộc của nhà gái ạ. Và xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng tiến về phía họ nhà trai và ngược lại. Chú rể sẽ phát biểu cho một cô dâng lên phía gia đình chồng thân yêu của mình. Ly thứ hai, con kính dâng lên tình yêu thương bao la của mẹ. Và xin cảm ơn cô dâu và chú rể. Xin mời đôi đưa chúng ta sẽ cùng trở về với trung tâm của sân khấu ạ. Và xin mời toàn thể các vị khách quý, chúng ta hãy cùng rất cao hơn thật to một chúc phúc để bên hai bên gia đình. Và con xin mời hai bên gia đình chúng ta tiến sát về phía trước một bước, cùng nâng ly chào các bạn. Xin mời các vị đã cùng sẵn sàng hô thật to chưa? Xin mời 1, 2, 3 chúc mừng. Và mình chúc cho tình thân gia của hai bên gia đình ngày thêm bền chặt gắn bó. Chúc cho hai họ từ nay đã có thêm dâu hiền và đầy thảo ạ. Xin chân trọng cảm ơn toàn thể các vị quý, xin cảm ơn hai bên gia đình rất là nhiều ạ. Và bây giờ thì tôi xin phép mời hai bên gia đình chúng ta sẽ cùng tiến sát lại gần nhau và cùng có những cái bắt tay thật là thân ái và sẽ cùng trở về hàng ghế dành dự dành cho những người thân yêu nhất của cuộc sống và chủ đề. Xin trân trọng kính mời. Đúng, đó chính là cuộc sống hôn nhân thưa quý vị. Dạ thưa cô dâu và chú rể rất là nhiều. Xin mời cô dâu chú rể chúng ta sẽ cùng trở lại với trung tâm của sân khấu và sẽ cùng nhau thực hiện nghi thức đặc biệt ý nghĩa, cũng chính thức khai tiệc cho buổi tiệc lễ phục hôn ngày nay. Đó chính là nghi thức uống rượu xa bôi. Và hẹn em triệt thiểu giao thể, yêu duyên thiên lý, mình về với nhau. Chúng ta đã cùng sẵn sàng nâng ly thật cao.
Và thêm ngang.